Japan. Sau khi mình làm video nói về những lực lượng thúc đẩy Đông Nam Á, có một khán giả có ý mình nói về nguồn gốc của dân tộc Du Mục. Khi bắt đầu mình có một chút băn khoăn, tại vì nếu chỉ vẹn vẹn nói về nguồn gốc của dân tộc Du Mục, mình đoán có lẽ đối với một số khán giả đó là một chủ đề không hấp dẫn lắm. Tại vì khu vực của dân tộc Du Mục, tức là Trung Á, rất cách xa với Việt Nam. Mình không chắc có bao nhiêu người sẽ quan tâm lịch sử Trung Á, cho nên mình không chắc nên đặc biệt làm một video để nói về nguồn gốc của dân tộc Du Mục hay không, hay là nếu muốn nói thì phải nói một cách như thế nào. Nhưng mà dù sao mình vẫn có đi tìm một số cuốn sách và tài liệu. Sau đó mình phát hiện có lẽ mình có thể liên kết đến lịch sử của Trung Quốc và nước Nga. Hai quốc gia này có một cái là bị dân tộc Du Mục chinh phục, còn một cái khác là chinh phục dân tộc Du Mục. Và cả hai quốc gia này đều có quan hệ rất gần gũi với Việt Nam, cho nên có lẽ mình trình bày như thế này có thể làm nội dung hấp dẫn nhiều hơn. Mình hy vọng nội dung của video hôm nay có thể cung cấp một góc nhìn khác cho các bạn để quan sát chiến tranh giữa Ukraine và nước Nga. Và bây giờ xin các bạn tiếp tục ủng hộ mình, nếu có thể xin donate cho mình, cảm ơn. Đầu tiên, mình phải cân nhắc một điều cho các bạn khi nói về nguồn gốc của dân tộc Du Mục. Không có ai có thể nói một cách rất xác định, tại vì bản thân họ không có để lại tài liệu ghi chép. Đa số tài liệu ghi chép về lịch sử của họ đều là từ những người dân nông nghiệp xung quanh họ, hay là có giao lưu với họ, và có nhiều trường hợp giao lưu là bằng cách chiến tranh. Cho nên chúng ta có thể thông cảm một điều là hình dạng về dân tộc Du Mục trong những tài liệu ghi chép chắc là có mang một số phiến diện của người dân nông nghiệp. Chủ yếu là nói những dân tộc Du Mục là người dã man và không có văn hóa, nhưng mà trên thực tế những dân tộc Du Mục có đi lại nhiều nơi, có thể tiếp xúc nhiều thông tin, cho nên về mặt kiến thức họ không nhất định là thua hơn người dân nông nghiệp. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu từ sự phân tích khu vực của dân tộc Du Mục. Mấy bạn coi bản đồ. Ok, cái này là Thảo Nguyên Á Âu, đó là vùng cốt lõi hoạt động của dân tộc Du Mục. Họ là bắt nguồn ở đây và hình thành tập hợp sức mạnh ở đây. Ở bên ngoài vùng này, cái này là vùng ngoại vi hoạt động của họ, bao gồm đồng bằng miền Bắc Trung Quốc, đồng bằng Đông Âu, sa mạc Kizilkum, Sơn Nguyên Iran, Tây Á và Tiểu Á Anatolia. Đôi khi họ đi chinh phục người dân ở vùng này, đôi khi họ cũng sẽ bị người dân ở vùng này chinh phục. Trước khi nhân loại nắm bắt được kỹ thuật cưỡi ngựa vào năm 3.500 trước công nguyên ở giữa Kazakhstan và Ukraine vào bây giờ, Thảo Nguyên Á Âu là một khu vực vắng người, tại vì khu vực này không tiện cho nông nghiệp, chỉ tiện cho nuôi gia súc, cho nên nếu không biết cưỡi ngựa thì không thể mang nhiều gia súc đi lại để tìm cỏ ăn. Xã hội nhân loại là bắt đầu từ xã hội sản xuất, sau đó phát triển đến xã hội nông nghiệp. Trong xã hội nông nghiệp, những người có nhiều đất đai có thể sản xuất nhiều lương thực, những người thiếu đất đai sẽ thiếu lương thực, cho nên họ sẽ vừa nuôi gia súc vừa canh tác để tìm ăn. Sau đó nếu họ học được kỹ thuật cưỡi ngựa rồi và cũng chẳng nằm với tranh chấp đất đai với người ta rồi, thì họ sẽ cưỡi ngựa di cư đến Thảo Nguyên, chỉ nuôi gia súc không canh tác nữa. Vì vậy họ trở thành dân tộc Du Mục. Người dân Du Mục cưỡi ngựa mang gia súc tìm cỏ ăn. Họ có nhiều thịt có thể ăn, nhưng con người không thể chỉ ăn thịt, cho nên họ phải làm thương mại với người dân nông nghiệp ở xung quanh. Khi thương mại của họ không thuận lợi, có lẽ là vì họ không có tiền, hay là người dân nông nghiệp vì nhà vua cấm làm thương mại với họ, thì họ sẽ trực tiếp ăn cướp, xảy ra chiến tranh với người dân nông nghiệp. Chính là vì có chiến tranh cho nên họ mới được người dân nông nghiệp ghi chép vào lịch sử. Người dân Du Mục là bắt nguồn từ những người dân nông nghiệp chẳng nằm với tranh chấp đất đai với người ta, cho nên khi họ di cư đến Thảo Nguyên, họ đã có mang một thiên tính là khao khát tự do. Họ thích hơn là sinh sống trong một bộ làng nho nhỏ, không thích xây dựng một bộ máy nhà nước chặt chẽ. Tại vì nếu có một bộ máy nhà nước chặt chẽ rồi thì chính phủ sẽ dễ bắt họ đóng thuế. Cũng là vì họ luôn luôn đi lại ở khắp nơi, chính phủ cũng rất khó bắt họ đóng thuế. Cho nên ở trên Thảo Nguyên Á Âu, họ hình thành nhiều bộ lạc Du Mục nho nhỏ. Tuy nhiên đôi khi họ sẽ có tranh cãi với nhau, sẽ có chiến tranh với nhau. Bên thua sẽ đáp ứng yêu cầu của bên thắng, ví dụ mỗi năm cung nạp một số vật liệu cho bên thắng. Vì vậy dần dần tạo nên quan hệ đẳng cấp. Có một số bộ lạc có thể đưa ra yêu cầu với nhiều bộ lạc, có nhiều bộ lạc phải nghe theo yêu cầu của một bộ lạc, hay là phải nghe theo hai bộ lạc, không nhất định. Tại vì ai nào thua thì ai nấy nghe theo một bộ lạc, có thể bị thua nhiều bộ lạc, cho nên phải nghe theo nhiều bộ lạc, hay là bị thua mấy bộ lạc, nhưng cũng có chiến thắng mấy bộ lạc khác, không nhất định, hay là lần này bị thua, lần đó chiến thắng, không nhất định.